Đàm Tùng Vận và Âu Hào bị chụp ảnh hẹn hò ngọt ngào, liệu họ có bị nghi ngờ là đang yêu nhau không? Nhân viên nữ phủ nhận, đó là hàng giả. Ngày 29, một số phương tiện truyền thông đưa tin rằng Âu Hào và Đàm Tùng Vận đã đi chơi cùng nhau trong dịp Tết Nguyên đán. Hai người thậm chí còn thì thầm với nhau thỉnh thoảng. Sau bữa tối, hai người lên cùng một chiếc xe và rời khỏi khách sạn. Mối quan hệ bị nghi ngờ đã bị vạch trần. Nhân viên của Đàm Tùng Vận đã phủ nhận tin đồn về mối quan hệ với Âu Hào, nói rằng đó là giả. Đó chỉ là một bữa ăn giữa những người bạn. Âu Hào và Đàm Tùng Vận gặp nhau qua bộ phim truyền hình trực tuyến Bát Ngoại Thương. Vì bộ phim có sự tham gia của Trần Khải Ca nên đã thu hút được nhiều sự chú ý. Bộ phim có sự tham gia của Âu Hào và Đàm Tùng Vận. Bát Ngoại Thương kể về câu chuyện của nhân vật chính Hoa Mẫn Sơ, người đã trở về Trung Quốc sau khi du học trong thời kỳ Trung Hoa Dân Quốc và đã tham gia vào cuộc đấu tranh công khai và bí mật giữa bát ngoại thương trong thế giới ngầm do sự tình cờ. Từ xưa đến nay, người ta vẫn nói rằng những người làm nghề ở chợ có 360 nghề, nhưng trên thế giới vẫn còn 8 nghề không nằm trong danh sách này, đó là tiên lưu, thiên thủ, hắc sát, thương nữ, thần thông, đế đình, mặc bán, âm dương. Đây là câu chuyện huyền thoại về Hoa Mẫn Sơ, người trong quá trình không ngừng khám phá những bí mật của bát ngoại thương, đã tiến gần hơn đến sự thật về trải nghiệm cuộc sống của chính mình, đồng thời đấu tranh để cứu đất nước và bảo vệ người dân trong thời kỳ hỗn loạn. Có lẽ họ đã tiếp xúc nhiều hơn trong quá trình quay phim, vì vậy thế giới bên ngoài dường như nghĩ rằng họ đang trong một mối quan hệ. Vào tối ngày 24 tháng 1 năm 2019, người đại diện Phương Hiểu Diệp đã đăng một tin nhắn tiết lộ rằng vào đêm giao thừa, mẹ của Đàm Tùng Vận đã gặp tai nạn xe hơi sau bữa tiệc. Sau hơn 20 ngày cứu hộ tích cực, người dì đã rời đi mãi mãi vào ngày 23 tháng 1. Đây cũng là lý do vì sao Đàm Tùng Vân không cập nhật Weibo kể từ sau lời chúc mừng năm mới. Cuối bài viết, chị bày tỏ niềm tin rằng pháp luật sẽ trừng trị nghiêm khắc thủ phạm và trả lại công lý cho người dì. Vừa vặn vào thời điểm đó, mẹ của Đàm Tùng Vận qua đời, Âu Hào thường xuyên đi cùng Đàm Tùng Vận. Điều đó đã gây ra sự hiểu lầm, cho dù là Câng Câng, một học sinh trung học trong bộ phim thanh xuân The Best of US, hay Lee Yan-su, người thích nói dối và lừa đảo mọi người nhưng cũng có thể hành động như một nữ hoàng trong bộ phim truyền hình trực tuyến Fox's Summer, hay Yoon Duo, một nữ phóng viên với ý thức công lý tràn đầy trong Win Girl, anh ấy đều có thể xử lý tất cả rất tốt. Nhiều người có thể không biết rằng cô ấy đã ra mắt ở tuổi 15 và đã đóng nhiều vai phụ trước đó. Cô ấy đã diễn xuất trong nhiều bộ phim truyền hình nghiêm túc như Cảnh sát Hoa của Trung Hoa, Dân Quốc, và đã diễn xuất với nhiều diễn viên kỳ cựu. Tôi nghĩ rằng sự công nhận hiện tại của cô ấy về kỹ năng diễn xuất của mình cũng liên quan đến những kinh nghiệm và sự tích lũy ban đầu của cô ấy. Cô ấy là kiểu con gái không đấu đá hay cạnh tranh, và không ích kỷ. Đây là kết luận tôi rút ra sau khi xem nhiều lần phỏng vấn cô ấy. Thành thật mà nói, trong số tất cả các nghệ sĩ, tôi thích xem phỏng vấn cô ấy nhất. Chúng rất thực tế, tự nhiên và gần gũi. Cô ấy không phải là kiểu nghệ sĩ nữ khiến chúng ta cảm thấy xa cách. Tôi muốn nói rằng có một điều đặc biệt khó khăn là cô ấy ra mắt sớm như vậy, đã ở trong ngành giải trí nhiều năm như vậy, nhưng lại không bị ảnh hưởng bởi xu hướng xấu, vẫn có thể giữ vững mục đích ban đầu của mình. Điều này không dễ dàng. Đàm Tùng Vận và Âu Hào bị chụp ảnh hẹn hò ngọt ngào, liệu họ có bị nghi ngờ là đang yêu nhau không? Nhân viên nữ phủ nhận, đó là hàng giả. Đàm Tùng Vận, một đại diện của các nữ diễn viên nhỏ nhắn, đã có một sự nghiệp thuận lợi kể từ khi ra mắt, phát triển từ một vai phụ nhỏ trong các bộ phim thần tượng thành một nữ nghệ sĩ có thể đảm nhận vai nữ chính trong các tác phẩm lớn. Mặc dù đã ra mắt nhiều năm nhưng cô hiếm khi dính vào scandal. Lần duy nhất cô bị chụp ảnh là khi đi hẹn hò đêm khuya với Lưu Hạo Nhiên, người kém cô vài tuổi. Tuy nhiên, sau đó, nhân viên của cả hai bên đã lên tiếng làm rõ rằng đó là bữa tối của đoàn làm phim vào đêm đó,
Vào dịp Tết Nguyên đán năm nay, Đàm Tùng Vận đột nhiên biến mất khỏi giới giải trí cho đến khi người đại diện của cô lên tiếng nói rằng mẹ của Đàm Tùng Vân đã gặp tai nạn xe hơi vào dịp Tết và không may qua đời sau hơn 20 ngày cứu chữa. Chỉ khi đó mọi người mới biết rằng cô gái nhỏ nhắn này đã trải qua nỗi đau lớn như vậy. Tuy nhiên, gần đây một số phương tiện truyền thông đã chụp được hình ảnh về mối quan hệ đáng ngờ của Đàm Tùng Vận bị vạch trần và người đàn ông đó chính là bạn trai cũ của Mã Tư Thuần là Âu Hào. Hai người đã từng đóng chung trong bộ phim truyền hình Bát Đại Hiệp. Ngày hôm đó, Đàm Tùng Vận xuất hiện trong ống kính máy quay, cô mặc một chiếc áo khoác bông trắng lớn, mỉm cười rạng rỡ nhìn chiếc xe màu đen đỗ trước mặt. Một lát sau, một chàng trai cao lớn đội mũ len đen bước xuống xe, chính là bạn trai tin đồn Âu Hào. Vì không tìm được chỗ đậu xe thích hợp, Âu Hào nhìn quanh rồi lại lên xe, cố gắng đỗ xe ở nơi khác. Nữ chính Đàm Tùng Vận kiên nhẫn chờ đợi ở bên cạnh, vì trời quá lạnh nên cô ấy đội áo khoác và mũ lên đầu, bĩu môi nhìn Âu Hào, trông rất đáng yêu. Sau khi tìm được chỗ đỗ xe thích hợp, Đàm Tùng Vận một mình di chuyển chiếc xe máy đang cản đường vào lề đường để Âu Hào có thể đỗ xe dễ dàng hơn. Có lẽ là do không gian quá hẹp hoặc là kỹ năng của Âu Hào có hạn, xe chưa bao giờ đỗ đúng cách. Đàm Tùng Vận vẫn luôn hoạt bát, cảm thấy buồn chán, nghiêng người chờ Âu Hào nói xong. Nhưng một lúc sau, cô đi đến bên anh nói chuyện, căn bản không dừng lại được. Sau khi đỗ xe xong, Đàm Tùng Vận khéo léo đi vòng qua ghế phụ, lấy túi xách và túi mua sắm xuống, xem ra hai người đã rất quen thuộc với nhau. Sau bữa tối, Âu Hào có lẽ đã say nên rất có nguyên tắc gọi một tài xế được chỉ định. Sau khi tài xế được chỉ định đến, Âu Hào và Đàm Tùng Vận lên xe và cùng nhau rời khỏi nhà hàng. Tuy nhiên, sau khi tin tức được tiết lộ, nhân viên của Đàm Tùng Vận đã nhanh chóng phủ nhận thông qua phương tiện truyền thông, đó là tin giả, họ chỉ đang ăn tối cùng nhau với bạn bè thôi. Có vẻ như khán giả đang mong chờ những tia lửa ngọt ngào giữa hai người sẽ phải chờ xem.